Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Người Việt lâu nay vẫn luôn nổi tiếng chịu thương, chịu khó, cần cù lao động, kiên trì bền bỉ vượt qua mọi hoàn cảnh để vươn tới thành công. Có thể thấy rõ điều này qua tấm gương của những người Việt khởi nghiệp từ tay trắng khi họ tới Mỹ. Họ làm rất nhiều ngành nghề khác nhau như tài chính, công nghệ, thức ăn, buôn bán, thậm chí là chăm sóc móng tay. Nhưng họ đều có một điểm chung là thành công và nhận được sự nể phục, ngưỡng mộ và kính trọng từ bạn bè khắp Nam Châu. Các bạn có nghĩ ra họ là ai không? Câu trả lời sẽ có trong video hôm nay, vì thế các bạn đừng nên bỏ qua nhé. Còn bây giờ chúng ta hãy cùng tìm hiểu về 7 ông trùm Việt Nam thống trị những mảng kinh doanh khủng nhất ở Mỹ cực kỳ giàu có nhé. 7. Charlie Tôn Quý, vua ngành nail. Năm 1986, Tôn Quý một mình đến bang Louisiana, Mỹ khi mới 14 tuổi. Sự kiện này đã khiến tuổi thơ của ông trở nên dữ dội và tạo nên ngã rẽ cho con đường thành công sau này. Năm 1995, sau khi tốt nghiệp kỹ sư ngành hóa, Charlie Tôn Quý bắt đầu bước chân vào thương trường với số vốn nhỏ nhoi. Vì vợ anh kinh doanh tiệm nail nên anh nảy ra ý tưởng mở một tiệm cung cấp linh kiện và hóa chất cho các tiệm nail khác. Ý tưởng kinh doanh trong lĩnh vực nail đến năm 1997 khi Tôn Quý đang đi mua sắm trong một siêu thị Walmart. Ông thấy rằng trong siêu thị này có 2 salon tóc mà chưa hề có salon nail. Dựa trên quan sát đó, Tôn Quý đã nảy ra ý tưởng về salon nail có tên Regal Nail. Sau 20 năm, Regal Nails đã trở thành hệ thống nhượng quyền với gần 1.200 chi nhánh, chiếm 1,5% thị phần các cửa tiệm nail do người Việt làm chủ ở Mỹ. Doanh thu hàng năm ước tính gần 500 triệu đô la Mỹ, từ một người dân nhập cư với 2 bàn tay trắng. Charlie đã xây dựng Regal Nail trở thành một đế chế nail lớn nhất tại Mỹ và cả thế giới. Charlie Tôn Quý chia sẻ, từng gặp nhiều thất bại trong quá khứ, những khó khăn chật vật khi đến Mỹ với 2 bàn tay trắng, nhưng áp lực về việc hòa nhập với cộng đồng và giúp đỡ người thân. Chỉ có sự cố gắng tột cùng và niềm đam mê học hỏi, cầu tiến để giúp anh tìm được con đường để đi đến thành công. Ngoài Tôn Quý còn khá nhiều ông trùm nail tại Mỹ, một trong số đó là Vinh Hồ, trưởng nhóm Gia Lai Team, nơi quy tụ những tay chơi siêu xe khét tiếng nhất trong giới Việt kiều ở Mỹ. Vinh Hồ sở hữu hàng trăm tiệm nail trên khắp 25 bang ở nước Mỹ. Anh không biết bao nhiêu tiệm nail nhưng mà 25 tiểu bang. 25 tiểu bang nước Mỹ rồi, gần một nửa nước Mỹ rồi. 6. David Trần, ông trùm tương ớt. David Trần cũng là một trong những tấm gương về sự nỗ lực của người Việt Nam trên đất Mỹ. Sang Mỹ định cư tại thành phố Los Angeles, bang California năm 1979. Trong một lần ông vào cửa hàng tạp hóa ở khu Chinatown tại Los Angeles để mua một chai tương ớt nhập khẩu, David Trần nhận thấy tương ớt đó không ngon lắm và cho rằng mình có thể làm một loại tương ớt ngon hơn, bởi ông vốn là người từng trồng ớt, sản xuất tương ớt và đem bán cho mọi người hồi còn ở Việt Nam. Thế là ông bắt tay vào thuê một cửa hàng rộng gần 470 m² ở khu Chinatown với giá 700 đô một tháng. Dù bị ngân hàng từ chối khoản vay vốn 200.000 đô la Mỹ, tương đương 4,6 tỷ đồng, ông Trần vẫn quyết tâm khởi nghiệp bằng số tiền tiết kiệm của gia đình là 50.000 đô la Mỹ. Vào năm 1983, ông Trần tung ra thị trường tương ớt nhãn hiệu Sriracha. Sản phẩm giúp tập đoàn Huy Phong Food trở thành cái tên quen thuộc của người tiêu dùng gốc Việt lẫn người Mỹ bản xứ cho đến nay. Từ một cơ sở rộng chỉ 470 m² ở khu Chinatown để làm tương ớt. Hiện nay nhà máy Huy Phong Food tọa lạc trên một khu đất rộng 60.000 m² tại thành phố Irwindale ở bang California, sản xuất hàng trăm ngàn chai tương ớt Sriracha mỗi ngày. Sau hơn 4 thập niên, Huy Phong Food hiện kiểm soát 9,9% thị trường tương ớt trị giá hơn 1,55 tỷ đô la Mỹ của Mỹ. Năm. Johnny Đạn, ông Hoàng Kim Cương. Với biệt danh ông vua Kim Hoàng, Johnny Đạn là một trong những nhân vật tầm cỡ trong giới chơi trang sức, trong âm nhạc và văn hóa đại chúng. Thời niên thiếu, ông theo học nghề kim hoàng, rồi theo lời khuyên của cha, ông đến Mỹ năm 1987. Khi sang Mỹ, như bao người Việt khác, Johnny Đạn cũng có một cuộc sống cơ cực và nghèo khó khi làm việc trong quầy hàng sửa chữa trang sức ở chợ trời, với thu nhập chỉ khoảng 100 đô một tháng, hơn 2,3 triệu đồng. Nhưng với đầu óc nhanh nhạy và bắt kịp thị hiếu của giới nhà giàu Mỹ, năm 1998, Johnny Đạn quyết định mở cửa hàng riêng trong trung tâm thương mại, lấy tên là TV Jewelry. Theo Ford, thành công của Johnny Đạn đến từ tư duy không ngừng đổi mới, những ý tưởng độc đáo và khả năng bắt kịp xu hướng thời thượng. Đó chính là lý do vì sao ông trở thành bạn thân của nhiều rapper và ngôi sao hàng đầu Hollywood như Paul Wall, Justin Bieber, Miley Cyrus, Katy Perry, Madonna, Beyoncé, Jay-Z, Nicki Minaj. Thậm chí Cardi B còn mời Johnny Đạn tới tận nhà để làm đồ chơi cho con gái mình. Với hơn 20 năm theo đuổi công việc làm trang sức, ước tính giá trị tài sản doanh nhân gốc Việt này sở hữu là 20 triệu đô la Mỹ, khoảng 460 tỷ đồng. Cửa hàng trang sức Johnny Đạn & Co có trụ sở tại Houston, trị giá khoảng 13,2 triệu đô la Mỹ, hơn 302 tỷ đồng.
Với sự giàu có của mình, Johnny Depp đang sở hữu căn biệt thự xa hoa chứa hàng loạt siêu xe đắt đỏ đến từ các thương hiệu xa xỉ như Bentley, Rolls-Royce Ghost, thậm chí là cả Lamborghini vàng trị giá hàng triệu đô la Mỹ. Bốn, Triệu Như Phát, ông trùm bất động sản. Không hề kém cạnh bất kỳ ai trong danh sách hôm nay, Triệu Như Phát cũng thống trị riêng mình một cõi ở lĩnh vực bất động sản trên xứ sở cờ hoa. Năm 27 tuổi, ông Phát cùng vợ sang Mỹ, trong túi ông khi đó chỉ vỏn vẹn đúng 50 xu. Họ sống trong một căn hộ nhỏ ở thành phố Whittier, bang California và nhờ vào khoản trợ cấp ít ỏi của chính phủ Mỹ trong vòng 6 tháng đầu để sinh sống. Không nhà, không tiền, ông đã phải bán luôn chiếc áo khoác đang mặc trên người để lấy tiền mua thức ăn. Công việc mưu sinh đầu tiên trên đất Mỹ là gõ cửa từng nhà để chào bán máy hút bụi. Không ít lần, câu trả lời ông nhận được sau tiếng gõ cửa là cái lắc đầu lạnh lùng và tiếng sập cửa. Nhưng với bản chất của người Việt Nam luôn vươn lên trong mọi hoàn cảnh, ông đã tham gia các lớp học về tài chính, bất động sản và xây dựng. Sau khi tích lũy kinh nghiệm, vào năm 1978, ông chính thức khởi sự kinh doanh ngành bất động sản tại California khi thành lập công ty Bridge Creek. Từ khi thành lập đến nay, Bridge Creek đã đầu tư các dự án bất động sản với tổng giá trị lên đến 400 triệu đô la Mỹ, trong đó có khu thương mại Phước Lộc Thọ, đóng vai trò trung tâm thương mại quan trọng của người châu Á tại Mỹ. Sau gần 30 năm, công ty Bridge Creek phát triển rất mạnh và trở thành Bridge Creek Group Inc., chuyên đầu tư bất động sản ở nhiều nơi, với số vốn lên đến khoảng hơn 500 triệu đô la Mỹ và có văn phòng tọa lạc tại Lido, Sài Gòn. Ba, Chính Chu, ông trùm phố Wall. Tỷ phú gốc Việt Chính Chu được đánh giá là một trong những doanh nhân thành đạt bậc nhất trong cộng đồng kinh doanh người Việt tại Mỹ và là cái tên đáng gờm của phố Wall. Vào năm 1975, cả gia đình ông sang Mỹ với vốn liếng chỉ vài trăm đô la Mỹ. Trước cuộc sống khó khăn, ông Chu phải vừa đi học, vừa đi bán sách lẻ và giao hàng tận nhà. Ông tốt nghiệp cử nhân tài chính của Đại học Buffalo, do đây là một ngôi trường không mấy danh tiếng tại New York, nên khi nộp đơn xin việc đến 15 chỗ khác nhau, ông đều bị từ chối. Thế nhưng năm 1990, cơ hội đến với Chính Chu khi ông đầu quân cho tập đoàn tài chính Blackstone. Với tài nghệ của mình, Blackstone đã hoàn thành nhiều vụ đầu tư sinh lời với giá hàng tỷ đô la Mỹ, như hợp vốn mua hãng dược Nikon và Catalan Pharma Solutions 3,3 tỷ đô la Mỹ, DJ Orthopedic 1,6 tỷ đô la Mỹ. Blackstone còn mua lại tập đoàn Celanese với giá 3,8 tỷ đô la Mỹ. Big time mà mọi người đều nhớ đến ông chính là khả năng đạo diễn hàng loạt vụ thương thuyết. Thậm chí người ta còn nói rằng không có thương vụ nào tuột khỏi tay Chính Chu. Đặc biệt, ông khiến phố Wall phải kiêng nể khi trở thành đạo diễn cho kế hoạch thu mua lại tập đoàn máy tính Dell với giá khoảng 25 tỷ đô la Mỹ. Báo chí Mỹ đã liệt ông vào người đàn ông đáng gờm của phố Wall. Không những thế, ông còn được biết đến khi là một thương nhân ẩn danh, chi 34,3 triệu đô la Mỹ để mua trọn tầng 89, một nửa tầng 90 tại tháp Trump World Tower, khiến tỷ phú Donald Trump nóng mặt. Ông cũng nắm giữ 2 khách sạn Hilton, bao gồm Hilton San Francisco và Beverly Hilton. Ông có cả phi cơ riêng và trực thăng để di chuyển, cùng cả bộ sưu tập rất nhiều siêu xe đắt đỏ. Ông còn sẵn sàng đầu tư cho vợ là ca sĩ Hà Phương với số tiền lớn để thực hiện bộ phim Forbidden Love theo tiêu chuẩn Hollywood khi cô nàng mong muốn được làm nghệ thuật. Và tất nhiên, cuộc sống của vợ tỷ phú cũng ngập tràn trong hàng hiệu. 2. Hoàng Kiều. Hoàng Kiều là một doanh nhân tỷ phú người Mỹ gốc Việt, nhưng ít ai biết rằng trước khi trở thành tỷ phú như bây giờ, Hoàng Kiều đã trải qua quá khứ nghèo khó. Năm 1975, ông rời Việt Nam qua sinh sống tại Mỹ. Gia đình ông khi ấy gần như không có gì trong tay. Nhưng nhờ có vốn tiếng Anh tốt và các mối quan hệ, ông đã kiếm được một công việc trong phòng thí nghiệm của công ty Airbus với mức thù lao 1,25 đô một giờ. Đây là bệ phóng để ông vươn lên trong con đường sự nghiệp sau này của mình. Chỉ với 6 tháng, Hoàng Kiều lên được vị trí giám sát, rồi lên quản lý, sau đó trở thành giám đốc phụ trách kiểm tra các mẫu huyết tương. Với đầu óc kinh doanh tài giỏi, Hoàng Kiều quyết định tự lập công ty Rare Antibody, Antigen Supply và bắt đầu mua các trung tâm khác. Đến năm 1985, ông đã có 11 trung tâm huyết tương trên khắp nước Mỹ. Vài năm sau nữa, Hoàng Kiều mở rộng ra toàn cầu, cuối cùng tiến sâu vào thị trường Trung Quốc. Với tất cả sự nỗ lực và đầu óc nhạy bén, giá trị tài sản của Hoàng Kiều đã đạt kỷ lục vào tháng 9 năm 2015 với 3,8 tỷ đô la Mỹ, giúp ông lần đầu lọt vào danh sách Forbes 400 người giàu nhất nước Mỹ. Dù đến nay, Hoàng Kiều không nằm trong danh sách tỷ phú đô la Mỹ của thế giới nữa. Nhưng ông cũng thành công khi xây dựng được công ty rượu vang Kiều Hoàng, Winery nổi tiếng California. Hoàng Kiều từng chia sẻ có 80 cô gái đi qua cuộc đời ông, nhưng có lẽ nổi tiếng nhất là mối tình ồn ào với nữ hoàng nội y Ngọc Trinh. Ngoài Ngọc Trinh, tỷ phú Hoàng Kiều còn là cái tên gắn liền với nhiều chân gia đình đám trong và ngoài nước như Hoa hậu Trương Tự Lâm, diễn viên Lý Băng Băng. 1.
Jenny Tạ, cô gái lọ lem tỷ phú tuổi 27. Đây là người phụ nữ duy nhất trong danh sách này khiến bất kỳ ai trong chúng ta cũng phải ngưỡng mộ. Jenny Tạ, người được mệnh danh là nàng lọ lem phố Wall, là một trong những triệu phú gốc Việt nổi danh tại Mỹ khi đi lên từ hai bàn tay trắng. Cuộc sống thiếu thốn từ nhỏ đã thôi thúc nữ triệu phú học tập chăm chỉ để sau này kiếm thật nhiều tiền phụ giúp gia đình. Năm 25 tuổi, Jenny Tạ thành lập công ty tài chính Vantage Investment với 50 nhân viên đều là nam giới. Tuy nhiên sau vài tháng hoạt động, công ty thua lỗ. Khi ấy cô phải vay 100.000 đô la Mỹ của mẹ để đưa công ty thoát khỏi thời kỳ khó khăn. Để rồi chỉ 2 tháng sau, công ty khởi sắc và ở tuổi 27, cô kiếm được hàng triệu đô la Mỹ từ lợi nhuận công ty. Năm 2001, nữ triệu phú Mỹ gốc Việt quyết định bán công ty ở thời điểm đỉnh cao nhất và thu về số tiền khổng lồ. Năm 2004, Jenny Tạ tiếp tục thành lập công ty chứng khoán Titan với nhiều dịch vụ như tư vấn đầu tư chứng khoán, mua bán sáp nhập và tăng vốn. Sau nửa năm hoạt động, công ty này đã được mua lại với mức giá siêu khủng. Khi đó, tổng tài sản của Jenny nắm giữ lên đến 250 triệu đô la Mỹ. Chưa dừng lại ở đó, năm 2013, nữ triệu phú chuyển sang mảng truyền thông xã hội thông qua việc thành lập công ty Squeaky.com. Đây là công ty đầu tiên trên thế giới mang khái niệm kết nối xã hội, được người Mỹ hào hứng đón nhận và công ty được đánh giá là có giá trị không dưới 1 tỷ đô la Mỹ. Với sự thông minh, chăm chỉ và ý chí kiên cường, người phụ nữ gốc Việt này đã có một bản lĩnh vượt trội và đi lên làm giàu từ hai bàn tay trắng. Cô cũng dành lời khuyên "Don't think, just do it". Đừng nghĩ suy mà hãy làm ngay đi cho những giới trẻ có khát vọng làm giàu. Bạn thấy sao về các tỷ phú gốc Việt của chúng ta? Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.